Vui chưa? Vui chưa? Vui dữ à. Hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Vlog của Minh Tú. Và ngày hôm nay là ngày 22 tháng 2 năm 2023. Rất là nhiều số 2 trong chuỗi ngày này. Theo thần số học thì ngày hôm nay là ngày mình nên cho đi và nhận lại. Cái đó là tôi nói chứ không ai nói hết. Thế chứ ngày hôm nay là mình có một buổi chụp hình với một nhân vật rất là quan trọng trong sự xuất hiện của mình trên cái hành tinh và vũ trụ này. Cũng là một người góp phần mang Thúy Liễu đến với tất cả các bạn. Và nhân vật đó như thế nào, là ai? Xin mời các bạn hãy theo từng dấu chân. Mà đi vô đây sao thấy người đó? Từ từ rồi chúng ta sẽ biết người đó là ai nhé. Hôm nay chúng ta sẽ chụp concept thanh lịch, trang nhã. Không có, hôm nay sồn gấp đôi. Không, hôm nay cái vị trí sồn đã được nhường về cho vị trí kia người kia. Thank you. Tận nghe chào bà ngoại chưa? Tú là nó con lợn nó luôn, nó mừng á, cái Tú nói bà ngoại sợ lắm á, mình biết qua bà ngoại nó kêu nhốt ngoài cái nó thụt xuống, ngồi xuống đó, đừng nhốt em để con này con. Giờ mà thèm cháo quá rồi, nước miếng nó chảy xuống rồi, chấm lên luôn rồi, mà giờ cũng có thôi, không cần nữa. Không cần luôn. Không cần nữa. Không có đâu. Nhưng mà lỡ khi năm nay mình cưới xong mình đẻ luôn. Chuyện đó bình thường, cô nói không có cần cưới hỏi gì. Cháu nhận rể không nhận. Cháu nhận rể không nhận kìa. Cô qua nói là hôm bữa con vào make up cho cô qua, con vào dụ cô qua nhắm mắt lại, xong rồi là hả nó chọc cô qua nói hết chuyện Minh Tú nhỏ luôn. Trời, còn gì dụ chỉ còn một ly cà phê, một điếu thuốc, cô có thể ngồi nói đến sự tích của cuộc đời cô kể thì cũng hay đó, nhưng mà sometimes mà cô hay thêm một chút muối và cô ẹt một chút xíu bột ngọt cũng có vẻ hơi nhiều. Cái hồi nãy mày nói xạo. Không má, tao chỉ thêm cho câu chuyện nó thêm hấp dẫn, có phần hư cấu. Kiếp trước cô là đầu bếp. Kiếp trước cô là đầu bếp. Nên kiếp này cô nấu ăn không ngon. Vậy là biết cái nết kể chuyện của Minh Tú cũng ở đâu ra rồi đó. Biên kịch vàng đó. Đúng rồi, tao cũng hay tự tưởng tượng. Rồi lâu nay tao tin mày là mày bị xạo. Không phải xạo mà là thêm một chút xíu cho nó ô về, giống như là hồi nãy tao gặp cái ông bảo vệ. Trời ơi, nãy mày biết không, tao gặp ông bảo vệ á, trời ơi, ông đứng nhìn tao thù lùi nè, nhưng mà cái phần đầu lùi là không có. Chỉ có cái phần tao gặp ông bảo vệ thôi. Cái thông cô mà cô hung nó là nó không cho, thấy không? Cái có lần cô bắt đầu sau này cô có hung cái nữa, cái nói ủa con về mẹ không hung con hả? Nói không, con không cho mẹ hung. Có, con giỡn thôi. Cô ba ơi, vậy là con gái nó Mẹ hung con đi mẹ, hung con đi mẹ. Cho mẹ hung đó. Con nói cho mẹ nghe nha. Nói đi. Một nụ hôn trên má của con trị giá một cái iPhone 14 Pro Max cộng một cái tivi đời mới, cộng thêm một cái tủ lạnh đời mới, cộng thêm một cái sổ tiết kiệm. Rồi mẹ cũng nói cho con nghe. Mẹ muốn đi rồi con nghe. Mẹ hung con á là mẹ trao gửi hết tâm tình của một người mẹ cho con. Mẹ sanh con ra, con lớn lên con chọn con đường của con. Một năm con về con thăm mẹ có 1 lần, 2 lần. Trời ơi, Mà mẹ ôm hôn con không cho. đâu, giỡn á chứ không cho gì. Giỡn không hả? cho là khi hồi nhỏ đó không cho. Rồi. Không cho là khi hồi nhỏ không cho là biết sao không? Mẹ muốn bà không hút thuốc nữa, nên là chừng nào bỏ hút lá mới cho. Làm đủ biện pháp đó. Phải dùng cái biện pháp đó, nhưng cuối cùng á là bà nói vậy thôi, khỏi hung. Rồi xong rồi kêu á là bây giờ mà mẹ không có dọn cái phòng của mẹ á là con không về nữa. Vậy Mẹ mà về luôn. Mẹ mà bỏ thuốc á là con cho này 100 triệu xài chơi nữa thôi, mình lấy 100 triệu đi xài đi. Chia tay rồi, mới chia tay rồi sáng rồi.
nha, đừng nói thiệt, đừng nói giỡn hay gì về mẹ buồn mẹ khóc mấy. Sao buồn? Chị ta đi làm á. Chị ta đi làm á. Nhưng mà sao buồn? Mẹ Có nói người này có người khác. thôi, con bỏ ai bỏ, đừng bỏ tội nghiệp lắm. Sao vậy? Mẹ thương nó. Sao mẹ thương nó? Đâu có hai người đâu có nói chuyện đâu, hiểu nhau Nói đâu. chuyện nhưng mà mình Hiểu nhau bằng á. Đúng. Hiểu bằng khúc nào ánh mắt không Thì vậy? ở về đó, bố qua Giống như gia đình của cô vậy mà, một người vậy mà chịu nổi cái tính sồn của con rồi, chịu nổi cái tính sồn của con rồi, trời đợi là mẹ. Chị nói tính son là con gã ok kìa. Bạn mẹ khen. Nói trời sao chị có nhỏ con cái mà khôn quá trời khôn. Hồn dữ chưa? Nào Ốm có dữ. hồn thiệt chưa? Dữ vậy sao? Dữ vậy sao? Sao nhà cô nghèo? Nhà cô không có gì ngoài sách, chỉ có sách thôi à, nên là nghèo lắm. Cái qua nhà người khác cũng cô ơi cho con lên chơi với bạn nha, xong cái là mẹ ơi nhà cô này giàu, hỏi sao giàu? Nhà cô là có tivi, có máy lạnh, những cái mà nhà mình không có, tên là nhà cô này giàu mà mới 5 tuổi là khẩu nghiệp, là bà khen con bà khôn. Ủa? Bởi vì cô có biểu việc á. Ủa? 3 tuổi cô dẫn đi Đà Lạt, xong đi Đà Lạt về chỉ vô mặt cha của mình. Ba nhớ coi là vợ bà có chồng rồi mà dám đi chụp hình với trai. Thì ông cô. Có cái đó liền. Cái về nó mét. Mấy cái ông hỏi ai vậy nó. Vậy bữa đó ta đem mình lại giao rồi biết không? Về mét sao đâu? Về mét thì sao? Mẹ ba vợ của ba đi Đà Lạt đó để cho cha chụp hình. Là khôn chưa? Là lúc đó con chị khôn chưa? Cô quá trời rồi, con nít mình nghĩ nó con nít không mà dắt nó theo đâu có biết là nó là phải đắc lực của ba. Rồi cô còn nhớ là ẩm lần đầu tiên dắt đi Đà Lạt xuống cái thác Đam Ri á, là mới vừa xây á, con biết từ trên mà đi xuống dưới là cả 100 bậc thang mà biết bao nhiêu người đòi ẩm. Nó nói con qua cho chú ẩm đỡ đi, nó nhất định là không, mà cô ẩm nó xuống dưới là cái mặt cô xanh lè luôn, rồi một hơi leo lên nữa, Leo lên luôn. ẩm xuống rồi ẩm xuống là ẩm lên nữa chứ bộ. Dù là tôi rất là thương mẹ tôi, nhưng có những câu chuyện chúng ta nên giảm lại cường độ. Nhưng mà tới lúc lớn rồi nha, là cô một cái vậy nè, dắt đi chơi không có theo mẹ, cho mẹ đi thoải mái, theo một người bạn. Bạn có làm chung với cô á, sáng luôn tối à, người ta rủ đi uống cà phê á, hỏi chị đi không, dắt Tú đi, thôi mày đi để nó nhà cho ta. Là nó theo cái cô đó xuống, nó kêu cô đó là bệ hạ không. Minh Tú nhớ, Minh Tú. Là ai vậy? Nghe Cô Cúc á. Cúc đúng rồi, cô Cúc. Sau này con về mà gặp cô cũng còn lì xì cho con nhớ không? Dạ nhớ. Bây giờ cũng còn nhớ con nữa đó. Rồi sau này Tú có tiền á, Tú nói mẹ có nhớ mấy cô á, mẹ đi thăm đi rồi bao nhiêu tiền taxi con trả lại cho. Lúc trước cô cũng hay đi lắm, giờ sau này là cô không có đi nữa, nói chuyện qua điện thoại thôi. Rồi còn nữa, để mẹ kể câu chuyện này nữa. Là lúc đó là Tú còn nhỏ, thì cô năm nào cô đi làm công nhân là người ta cũng cho đi chơi. Thì năm nào cũng dắt Tú đi. Thì trong cái chỗ cô làm là có một cái chú bảo vệ đó rất là thương Tú. Biết Tú thích ăn trái lụ á, ổng trồng lụ xong ổng hái, ổng đem lại. Chú Danh đúng. Thì cô nhớ là lên xe á, thì vợ người ta ngồi kế, nhưng mà lúc đó Tú không biết là vợ chồng. Cái Tú ngồi bên đây, Tú nói mẹ cái cô kỳ lắm. Ngồi kế bác hai con rồi hơi còn ngã đầu nha, ngủ nữa này kia nọ. Cái nói cô đó kỳ thiệt. Bác hai của người ta mà tự nhiên ngồi nhõng nhẽo ngã đầu vô mà kể cho cái chú nó nghe, chú cười quá trời luôn. Cái lúc mà Tú mà là bắt đầu nói tiếng, chú nó nói là em chừng nào Tú về á, làm ơn dắt Tú lại đây cho anh nhìn Tú một lần. Nói chừng nào có cơ hội em dắt lại liền. Thì cô đi thăm lần đó là lần sau là không còn cơ hội nữa. Giờ chú đó bị sáng đi thể dục bị đột quỵ là vô bệnh viện là mất luôn. Ở đó đi làm là ai cũng cưng Tú lắm. Rồi cái bữa đó lại mấy chú lại hỏi ngày sinh nhật của Tú, mới hỏi con thích gì để chú mua. Nó nói
Con không có thích gì á, con chỉ thích đôi giày Adidas à. Bây giờ chú đi mua liền đi. Chú mua cho con đôi giày đó đi, là cái chú đó lẹ lẹ lấy xe ông ta chạy đi mua về là nó mừng lắm. Trời ơi, nói chung là cô gái dẫn chất là con biết chú đó là ai không? Chú Khải. Chú Khải. Còn chú Hùng là con không có sợ, dắt nó vô làm á, tại vì đó đi học mẫu giáo là được nghỉ thứ năm với thứ nhật. Cô hay đi làm thêm để kiếm tiền mà, dắt nó vô cái nó cũng kéo hàng đi bỏ, cái nói trời ơi nãy giờ bộ mày không thấy giám đốc của mẹ ông Hùng ông đứng ông dòm con vậy. Con nói thiệt với mẹ, con không có sợ cái ông đó đâu. Ông đó chỉ có con mắt to là mắt lòi vậy thôi, chứ không có cái gì mà con sợ đó. Tức là nó khôn nó mà trong xí nghiệp ai cũng phải khen nữa. Không, cái đó mới khôn, cái đó là khẩu nghiệp. Khẩu nghiệp em bạ. Khẩu nghiệp. Có nghĩa là không sợ ra. Dám đánh con trai. Cô qua yêu con trai, cô qua không có đánh. Ai mà giận là cô qua năn nỉ, còn nói là mẹ nó không thích là ngày mai nó quất liền. quất liền luôn. Dù là biết người ta đứng chờ đợi mưa gió gì cũng vậy, không tiếp là không tiếp. Đến nỗi mấy cái người đó là năn nỉ lắm mà. Con biết Tú nó trên lầu á, cô qua năn nỉ cho Tú xuống gặp con, nó không có. Nó không tiếp mà tự nhiên gặp gì nó đi rồi. Mới nói cô là Tú nó đi rồi, người ta không có tin. Người ta nói chắc chắn là Vậy khúc đó mình làm sao mà người ta biết Minh Tú trên lầu, Minh Tú nói thì trên lầu nói xuống rồi. Tại vì phòng Tú còn sáng đẹp. Dở quá. Miếng nó hồng nữa đúng không? Đẹp không? Đẹp mà. Nhìn như là thấy sự giàu có. Bị giật 50 triệu mà không than tiếng nào. Đâu? Ta nghèo mà con ơi, ta khổ quá. Ồ, sau đó chị đã thuyết phục được stylist Di Dương cho chỉ một cái hộp. Cái hộp bự. Cái hộp kia nó quá nhỏ. Trời em là phải xấu hơn chị rồi đó. Em rồi. Em á. Em hả? Em đâu có nói gì đâu. Thì bởi vậy. Ý là mấy gì nói con đẹp vậy mà sao giống chị ba được đó, hiểu không? Vâng. Người duy nhất khiến Minh Tú kiềm chế cơn sốt của mình lại. Không chị Lẹ đi nha, chụp tới 3 giờ đâu đó. 3 giờ là nhớ chồng rồi đó, là đi về đó. Tới 3 giờ thôi hả? Hay nhớ chồng đột ngột lắm đó nha, ta nói trước rồi đó, mày đỡ cũng có kịp đâu. ở đây tới tối luôn. Ở không chứ ta thấy mấy lần là kêu nhớ chồng đi về. Rồi mẹ đứng qua bên, nghiêng qua bên, không nghiêng lại, nghiêng chiều ngược lại. Đúng rồi, như vậy thì mới thấy được người của mẹ. Rồi mẹ chỉ giới tay ra mẹ làm thôi. Đó, rồi mẹ nói gì đi. Mẹ chải tóc cho Tú nha. Mẹ chải tóc. Để cho Tú xuân sẻ Tú đi xuất giá về được gia đình mình cầm cưng nữa nha. Cầm cân. Gia đình cưng nha. Gia đình cưng xuất giá. Nhìn thấy Tú là thật thích đi. Thích ai? Ai thích? Thích gái. Gái mẹ ai cũng thích á. Gái mẹ là trời cho. Mẹ cười ha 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 đi mẹ. Rồi, coi thử hình. Rồi mẹ ngồi xuống đi, ngồi nghỉ đi. Em này mới khó này chứ em này là perfect, người mẫu chuyên nghiệp. Một tách ăn ngay, còn em này là 10 tách chưa xong. Cho bạn vậy hả? Hãy quay lại. Đâu cô qua làm sao? Không biết ca thùng ra đi, ca thùng ra đi, ca thùng ra đi.
con. Gọi đầu rồi, sức khỏe rồi, cô yên tâm. Sao bạn gì Nào mày. bà ngoại vậy con? Hôm nay Được chụp hình chung với gác. đúng rồi là ngày 22 tháng 2 năm 2023. Nhưng mà lúc cách đây 4 năm cũng vào ngày 22 năm 2019 là hai chị em mình cũng chụp một bộ ở bên anh Ti Lê Bảnh Trung Thanh Phong. Kỷ niệm bộ hình này á, cô nhớ nhất là lúc cô mất 50 triệu là Minh Tú đã đền cho cô không một lời nói nào hết. Tuyệt vời, Rất đúng là rồi. xúc động, tuyệt vời luôn nha. Ngày 8 tháng 3 sắp tới nè, Tú muốn chia sẻ gì cho mẹ? Hôm nay là cái buổi chụp hình con Tặng mẹ phải không? tặng mẹ là chuyện bình thường, con tặng cho bản thân con là có cái khoảnh khắc được chụp hình chung với mẹ. 8 tháng 3 thì nói thiệt lúc nào đối với con ngày nào á mẹ muốn cái gì con từng nói là mẹ chỉ cần thích cái gì mẹ cứ nhắn con mà con cảm thấy nó hợp lý cho sức khỏe của mẹ hoặc là cuộc sống của mẹ thì con sẽ luôn luôn tặng sẵn sàng. 8 tháng 3 con chỉ chúc mẹ một thứ thôi là con muốn mẹ Sức sống khỏe, đúng không? sống thật là nhiều sức khỏe, trân trọng những cái giây phút mà chúng ta còn ở bên nhau, tại vì mình cũng sẽ không biết được tương lai nó như thế nào. Con chỉ cầu mong là mẹ có thật là nhiều sức khỏe để có thể toại nguyện cái niềm mơ ước của mẹ là được gả con mẹ, một trong những người con của mẹ lập gia đình, được bồng mà đứa cháu đầu tiên, không biết cháu nội hay cháu ngoại, nhưng mà mẹ phải có sức khỏe thì mẹ mới có thể làm được những cái điều đó. Thì nhân ngày 8 tháng 3 mẹ cũng tặng cho Tú món quà là mẹ sẽ cố gắng sống cho tới 90 tuổi, được chưa? Ok nha. Chúc cho tất cả các chị em phụ nữ chúng mình luôn luôn vui vẻ, sống vui khỏe, hạnh phúc. Có bồ hay không có bồ gì không cần thiết. Đối với Minh Tú thì thật sự ngày nào cũng là ngày phụ nữ hết. Ngày nào chúng ta cũng có thể dành tình cảm, yêu thương bản thân của chúng ta nè, yêu thương những người xung quanh của chúng ta, mẹ chúng ta, dì chúng ta, bạn bè chúng ta, cô chúng ta, hoặc là đơn giản thôi là những người phụ nữ ở ngoài kia, những mảnh đời bất hạnh hơn. Tại vì đối với Minh Tú, khi mình sống đến một cái tuổi này và trải qua được nhiều thử thách trong cuộc sống thì mình cảm thấy rằng là có những thứ mà nó rất quan trọng. Đầu tiên đó là sức khỏe, thứ hai là tình yêu thương. Tình yêu thương nó không nằm ở tình yêu trai gái không. Bản thân Minh Tú với lại mẹ của Minh Tú cũng vậy. Nếu như không có sự yêu thương của tất cả những người ở trong xã hội, ví dụ như cô Cúc, cô Sương, chú Khải, chú Hùng, là những người mà không có chung dòng máu huyết thống với gia đình Minh Tú, nhưng khi mẹ Minh Tú gặp khó khăn thì luôn luôn hỗ trợ gia đình của Minh Tú. Thì từ đó thì nhờ những cái sự giúp đỡ đó của họ thì Minh Tú mới có thể trưởng thành và thành công như ngày hôm nay. Cho nên Minh Tú rất là cảm ơn tất cả những nhân duyên mà Minh Tú đã có cơ hội gặp ở trong cuộc sống này, giúp đỡ cho Minh Tú. Và Minh Tú cũng chúc cho tất cả mọi người sẽ luôn mạnh khỏe, vui vẻ và sẽ tìm được nhiều niềm vui, nhiều hạnh phúc trong cuộc sống này. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để xem vlog này. Hy vọng rằng những cái giây phút chia sẻ vừa rồi sẽ giúp cho các bạn có động lực, nhiều tinh thần lạc quan, tích cực và đón chờ những cái cuộc sống thật là đầy màu sắc nhé. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại.